Chim ngân. Chim ngân này, cái hoa chú nói sợ xuống dưới thì nó lại màu vàng, trên nó lại màu cam. À đấy. Cái gai này á, gai này thằng Trung Quốc rất thích. Tiêu viêm. Đấy thì vừa lúc anh bảo em là trong cái bài thuốc mà sữa khoan mà cũng không có nó được. Mùa này mùa xuân, thảo ăn nắng nắng.